Xin chào các bạn, đây là Nancy. Hôm nay Nancy muốn chia sẻ một đề tài rất là nóng bỏng hiện nay. Và cái đề tài này có liên quan tới kinh tế của Mỹ và tất cả trên toàn thế giới. Và cái đề tài ngày hôm nay Nancy muốn chia sẻ là bao giờ tiền đô mới bị lật đổ. Bao gian nan lầm than, khó khăn thử thách cho ta lớn dần, vấp ngã không làm ta chùn chân, luôn mạnh mẽ đứng lên. Như các bạn cũng biết đó là hiện tại bây giờ nước Nga đang đánh nhau với lại nước Ukraine. Thì khi mà Nga xâm nhập nước Ukraine là nước Nga có rất là nhiều tiền đô ở trên toàn thế giới. Và trong cái lúc đó thì Mỹ ra tay đã dùng cái biện pháp trừng phạt là đóng băng nguyên tất cả những cái tài khoản của nước Nga và không cho nước Nga đụng tới tiền. Như vậy đó, nước Nga rất là căm thù Mỹ. Ngoài những cái chuyện ngày xưa thì nước Nga lúc nào cũng không có thích Mỹ rồi. Và bây giờ đó là nước Nga còn căm thù Mỹ hơn, là tại vì Mỹ đã đóng băng đa số là các những tài khoản giao dịch về tiền đô ha. Không phải là nước Mỹ không, mà còn các nước khác, giống như là các nước Liên Hợp Quốc cũng đóng băng luôn cái tài khoản mà nước Nga đang dùng để giao dịch về kinh tế, đó là về giống như là xuất nhập khẩu hoặc là những cái giao dịch về tài chính. Vì như vậy cho nên nước Nga và nước Trung Quốc đã bắt tay với nhau giao dịch dầu hỏa hoặc là những cái gì mà liên quan tới chiến tranh. Thì nước Nga và nước Trung Quốc sẽ liên hiệp với nhau để dùng những cái biện pháp khác, giống như là dùng tiền trong nước để giao dịch với nhau. Mọi người nghĩ là nếu mà nước Nga liên kết với nước Trung Quốc thì bây giờ cái tiền đô nó sẽ ra sao, và bao giờ thì cái tiền đô mới bị lật đổ. Và nếu mà như vậy thì có cái cơ hội mà cái tiền đô nó sẽ bị sụp đổ trong một thời gian ngắn không? Thì đối với Nancy đọc được và nghiên cứu thì thấy tiền đô cũng có thể bị lật đổ và cũng có thể bị xóa ngôi. Tại vì cái đó là chuyện đương nhiên. Nếu mà mọi người mà đã mất lòng tin vô tiền đô thì cái tiền đô Mỹ sẽ bị xóa ngôi ha. Nhưng mà cái đó thời gian bao nhiêu thì để Nancy phân tích xong xuôi thì các bạn hãy từ từ suy nghĩ ha, rồi coi xem cái ý kiến của mình ra sao. Sau đây là những cái tài liệu mà Nancy đã thu thập và học hỏi được và muốn chia sẻ cùng các bạn để cho các bạn cùng Nancy tham khảo ha. Vì nước Mỹ là một trong những nước cường quốc, cho nên tiền đô là một cái đồng tiền rất là mạnh. Bây giờ đó là toàn thế giới đa số là dùng tiền đô để giao dịch. Các bạn có biết là từ khi mà bốn tổng thống mới nhất ở đây đó là đã dùng bao nhiêu cái biện pháp trừng phạt nền kinh tế của các nước khác nếu mà Mỹ không thích những cái điều gì đó mà Mỹ đã mang cái trừng phạt ra để trừng phạt thế giới. Từ hồi tổng thống George William Bush, tổng thống đó đã dùng 435 cái trừng phạt để trừng phạt thế giới ha. Tổng thống Obama là dùng 535 cái trừng phạt trong lúc mà tổng thống còn giữ ngôi. Còn ngồi ghế của tổng thống Trump đã dùng 1027 cái trừng phạt trong cái lúc mà tổng thống Trump còn giữ ghế tổng thống ha. Cái mới nhất đây đó là tổng thống Biden đã dùng 1688 cái trừng phạt để giúp nền kinh tế Mỹ, rồi trừng phạt những cái nền kinh tế khác khi mà thấy có một cái áp lực nào đó hoặc là những cái gì mà họ không thích, họ sẽ dùng cái sanction là cái biện pháp trừng phạt để trừng phạt thế giới. Thì như vậy đó, lúc mà các Liên Hiệp Quốc ngồi lại với nhau hoặc là các nước giống như là nước mạnh bây giờ đó là nước Nga với lại nước Trung Quốc liên kết với nhau và nói là cứ để cho Mỹ làm đàn anh như vậy hoặc là cường quốc như vậy, thì cứ mỗi mà có chuyện gì xảy ra cái là Mỹ dùng cái biện pháp đó để trừng phạt các nền kinh tế khác. Thì họ không có phục. Vì họ không phục cho nên bây giờ đó, nước Nga và nước Trung Quốc đã liên kết với nhau nói là tài khoản
tiền đô của nước Nga đang bị đóng băng, thì nếu mà có giao dịch gì đó thì hai nước Nga và nước Trung Quốc sẽ dùng cái biện pháp khác để giao dịch, giống như là dùng tiền ở trong dùng tiền Trung Quốc, hoặc là dùng tiền Nga, hoặc là dùng những cái vật liệu gì đó để trao đổi, không cần phải dùng tiền đô để làm thế chấp nữa. Tại sao mà nước Mỹ là một nước cường quốc? Là tại vì đa số là trên toàn thế giới các nước khác đã tin tưởng vào cái đồng tiền đô, đồng của nước Mỹ, và cái đồng tiền đó người ta dùng trong những cái giao dịch về đầu tư, dùng trong cái giao dịch về nền kinh tế, và dùng trong những cái giao dịch xuất nhập khẩu. Thì đó là những cái giao dịch đó là thế chấp bằng tiền đô. Thí dụ giống như là nếu mà Việt Nam của mình mà muốn trao đổi hay là muốn bán hàng hóa với là Mỹ đó, thì Mỹ sẽ dùng tiền đô để trả lại cho nước Việt. Và ngược lại là nếu mà Việt Nam có mua đồ gì đó của nước Mỹ thì cái giao dịch đó là sẽ giao dịch bằng tiền đô ha. Theo như cái lịch sử của tiền đô, tại sao tiền đô nó lại mạnh như vậy và nó đã bắt đầu từ khi nào, thì bây giờ Nancy sẽ chia sẻ cùng các bạn một chút xíu về lịch sử của tiền đô ha. Rồi các bạn hãy tham khảo, rồi nếu mà có ý kiến đóng góp nào đó thì mình cũng cùng nhau để chia sẻ ha. Bạn cần biết điều gì nếu mà tiền đô bị xóa ngôi thì sẽ ảnh hưởng gì tới các bạn ha? Hoặc là nhất là nước Mỹ sẽ bị ảnh hưởng nặng nề như thế nào? Thì hiện tại bây giờ đó là nếu mà tiền đô bị xóa ngôi thì cái trước mắt là các bạn cũng thấy là cái nền kinh tế của Mỹ sẽ bị giảm suất rất là trầm trọng. Cái thứ hai nữa là lạm phát sẽ gia tăng. Thì nếu mà lạm phát gia tăng thì đồ mua, đồ dùng tiêu dùng hàng ngày sẽ rất là đắt đỏ. Ngoài ra thì cái xuất nhập khẩu, có nghĩa là nếu mà nhập khẩu những cái tên đồ đạc ở trong của mấy nước khác á, thì cái giá xuất nhập khẩu nó rất là đắt đỏ ha. Là tại vì tiền đô mất giá thì dĩ nhiên là cái vật giá nó sẽ đắt đỏ hơn. Vì cái giá trị của đồng tiền nó không còn giống như là mạnh nữa. Ngoài nhập khẩu ra thì còn cái tiền lãi cũng bị mất giá luôn, có nghĩa là giờ nhà ngân hàng cho mượn tiền thì cái tiền lãi nó sẽ lên ha, thì lạm phát lên, tiền lãi lên, xuất nhập khẩu lên, những cái giá trị của đó nó sẽ lên rất là trầm trọng. Nếu mà như vậy á thì người Mỹ sẽ ra sao? Thì dĩ nhiên là sẽ bị ảnh hưởng rất là nặng nề, là tại vì tiền lương không có lên mà lạm phát giống như hiện tại bây giờ đó, là các bạn cũng thấy là nước Mỹ cũng đang bị trong cái hoàn cảnh là bị cái nền kinh tế cũng bị suy giảm đáng kể. Mà nếu mà nền kinh tế của Mỹ mà không chịu tìm biện pháp nào đó để cứu vớt thì nền kinh tế sẽ từ từ sẽ suy sụp hay là giảm đi, thì cái đó là chuyện đương nhiên ha. Nhất là đối với người dân Mỹ, mình đang có một cái thế mạnh là cái tiền đô nó mạnh, cho nên những cái hàng hóa kênh xuất nhập khẩu rẻ hơn nhiều, cho nên mình được phồn thịnh hơn, mua bán cái gì nó cũng được phồn thịnh hơn. Và cái nữa là tiền lời tương đối ở bên Mỹ này cũng còn tương đối là rẻ. Giống như là bạn cũng biết là ở bên Mỹ này là bây giờ mượn tiền mua nhà để chăng nữa đó thì chỉ có khoảng chừng 6 chấm rưỡi thôi. 2 năm về trước thì có 4 chấm thôi, mà bây giờ nó lên rồi khoảng 6 chấm rưỡi. Nhưng mà còn ở Việt Nam bạn thấy không, cái tiền lời mà đi mượn ngân hàng nó rất là đắt đỏ, 10 chấm hoặc là 11 chấm là chuyện bình thường. Cho nên nói chung là bên Mỹ này cái lợi thế là vẫn còn được những cái benefit như vậy, cái quyền như vậy, cái phúc lợi như vậy, cho nên cũng đỡ hơn rất là nhiều. Mà các bạn có biết là cái đồ ăn thức uống ở bên nước Mỹ này là xuất nhập khẩu từ các nước khác, nhưng mà vì có nhiều xuất nhập khẩu đó, cho nên cái giá cả ở trong nước mình mua tiêu dùng nó cũng rất là tương đối rẻ hơn đối với lại những nước ở bên châu Âu ha. Tại vì Nancy đi du lịch rất là nhiều, cho nên Nancy thấy
thấy cái nền kinh tế của Mỹ đó tuy là nó lớn mạnh hơn nhiều, nó rộng lớn, nhưng mà đối với lại cái đồ ăn thức uống nó rất là rẻ hơn đối với là châu Âu. Giống như đồ đạc tiêu dùng á, là ở bên đây chất lượng rất là cao, mà cái tiền mà mình phải trả ra cũng rất là tương đối không có cao lắm nha. Nếu mà Nancy so sánh với lại nước Mỹ, nền kinh tế của nước Mỹ với lại châu Âu, thì họ thấy là đồ ăn thức uống rồi đồ tiêu dùng hàng ngày nó rất là rẻ hơn là ở bên châu Âu rất là nhiều. Thí dụ Nancy mới đi chơi về thì thấy là giống như cái mua một phần ăn ở McDonald's, có nghĩa là chỗ mà bán đồ ăn nhanh đó, thì thường á Nancy mua một phần ăn thì tương đối Nancy trả giống như một cái hamburger, ở trong cái hamburger có french fry, là có khoai tây chiên á, rồi có nước, thì đó là một cái phần ăn. Và một phần ăn ở bên Mỹ này á là thường cái giá chỉ có khoảng chừng $10 là cao rồi. Nhưng mà bạn có biết là khi mà Nancy đi qua bên châu Âu đi du lịch á, mà ăn cùng một cái món đó mà ở bên châu Âu phải trả là $15 là rẻ nhất, mà xong xuôi hết trơn là phải $20. Cho nên cái thấy là mắc gần gấp đôi luôn đó. Trời ơi, cho nên thấy cái nền kinh tế dù sao chăng nữa Nancy thấy là nước Mỹ đồ ăn và vật chất và những cái hàng hóa nó còn rất là rẻ so với là các nước khác ha. Thì nói tóm lại, nếu mà cái tiền đô bị mất giá mà bị suy sụp thì những cái gì nó sẽ xảy ra, thì người dân Mỹ sẽ phải bắt buộc cái cuộc sống về vật chất sẽ từ từ giảm đi, giảm sút rất là nhiều. Thì nếu mà giảm sút như vậy, nước Mỹ bị ảnh hưởng như vậy, thì dĩ nhiên là các nước khác cũng không có tránh khỏi, và cái đó là một cái điều đương nhiên. Hiện tại nhưng mà đối với người dân Mỹ thì mình đã thường quen với cái cuộc sống đầy đủ rồi, cuộc sống vật chất, muốn cái gì thì có cái đó đó, cho nên họ cũng rất là khó khăn cho họ nếu mà họ không biết kiểm soát kiểm soát về về tiền tiết kiệm, mà không biết kiểm soát về những cái vật dụng hàng ngày, thì lúc mà cái tiền đô bị mất giá thì hoặc là cái tiền đô bị lật đổ đó, thì lúc đó là sẽ rất là nghiêm trọng cho nước Mỹ này. Hiện tại bây giờ trên toàn thế giới là có khoảng chừng 13.000 tỷ ha. Và trong đó là 58% là dự trữ bằng tiền đô. Thì đó cho nên cái tiền đô nó vẫn còn là một trong những cái tiền cường quốc, là tiền mạnh nhất hiện tại bây giờ. Các nước đều dùng tiền đô để giao dịch về nền kinh tế của họ ha, cho nên tiền đô nó vẫn còn rất là mạnh trong thời gian này. Nhưng mà có rất là nhiều người đã phỏng đoán, có rất là nhiều người nói là tiền đô nếu mà bị lật đổ hoặc là bị xóa ngôi thì khi nào các bạn nghĩ khi nào tiền đô sẽ bị xóa ngôi? Có khả năng không? Thì Nancy nghĩ là có, là tại vì nếu mà mọi người trên thế giới mà mất niềm tin về tiền đô thì tiền đô sẽ bị sụp đổ thôi. Cái quan trọng nhất là khi nào. Bây giờ Nancy nói về lịch sử một chút xíu ha. Tiền đô đã là trung điểm của toàn thế giới là 80 năm rồi, và các bạn cũng biết là trước khi mà tiền đô làm một cái tiền cường quốc đó, là tiền mạnh nhất đó, thì lúc đó là các giao dịch đều giao dịch bằng tiền Anh. Thì tiền British Pound đó là tiền Anh. Các bạn biết là cái tiền Anh đó là trong lúc đó là trung điểm, là mạnh nhất, là họ có giữ cái thế, giữ cái tiền của họ 200 năm luôn. Thì các bạn có thể so sánh, nước Mỹ chỉ có dùng cái tiền đô làm thế chấp mạnh nhất là mới có được 80 năm thôi, và còn bên nước Anh thì là 200 năm, nhưng mà cũng bị lật đổ, cũng nói chung là cũng bị xóa ngôi đó. Thì đó cho nên rất là có thể có khả năng là tiền đô sẽ bị xóa ngôi nếu mà nước Mỹ không có những cái biện pháp tốt để cho giữ gìn tiền đô còn có giá trị hơn. Nói chung là để sau khi mà mình Nancy chia sẻ thêm về cái lịch sử của tiền đô, và sau đó mình sẽ suy đoán và mình có thể đưa ra cái phỏng đoán coi xem khi nào thì cái tiền đô sẽ bị xóa ngôi ha. Thì trước hết là tại sao mà tiền đô mạnh như vậy, và khi nào mà tiền đô bắt đầu
đầu đưa vào trong cái lịch sử để dùng làm một cái tiền cường quốc, là cái tiền mạnh nhất. Nancy nói về cái statistic trước nha, là cái thì các bạn cũng biết đó, tiền đô đang giữ là 58% trên toàn thế giới ha, và cái số tiền đó là đang dự trữ, có nghĩa là các nước dùng để giao dịch bằng tiền đô, thì khi mà giao dịch thì thanh toán bằng tiền đô đó, cho nên tiền đô đang giữ 58% của toàn thế giới. Và cái tiền kế tiếp đó là các bạn biết tiền gì không? Không phải là tiền Trung Quốc nha, là tiền Euro, có nghĩa là tiền của bên châu Âu á. Dạ đúng rồi, tiền ở bên châu Âu á là giữ thế là 20% trên toàn thế giới. Cái kế tiếp á là không phải là Trung Quốc ha, cái tiền kế tiếp là 6%, đó là tiền Nhật, đang dự trữ là 6% trên toàn thế giới nha. Rồi cái tiền kế tiếp của tiền Nhật đó là 5% là tiền British Pound, là có nghĩa là tiền Anh Quốc, 5% thôi. Tiền kế tiếp á 3% là tiền Trung Quốc. Các bạn nghĩ là tiền Trung Quốc nó sẽ lật đổ, sẽ là một cái số tiền để dự trữ sau này, có nghĩa là dự trữ là tiền mạnh nhất không? Chưa đâu, tại vì vẫn còn ở dưới tiền British Pound, tiền Anh mà, cho nên đâu có thể nào mà làm cường quốc được. Rồi kế tiếp cái tiền Trung Quốc có 3% đó là tiền Canada giữ 2% của toàn thế giới ha. Kế tiếp đó là tiền 2% là của tiền Úc, thì tiền Úc cũng giữ 2% trên toàn thế giới. Thì các bạn cũng biết là Trung Quốc mất 22 năm để có thể được 3% dự trữ trên toàn thế giới như vậy. Thì nếu mà tiền Trung Quốc mà muốn làm cường quốc, là muốn làm xóa ngôi tiền Mỹ á, thì chắc là cũng phải một thời gian rất là dài. Tại vì nếu mà muốn xóa ngôi một đồng tiền nào đó thì các liên hiệp quốc phải đồng ý, rồi ngoài các liên hiệp quốc đồng ý ra thì người dân cũng phải có lòng tin, thì nếu mà lòng tin chắc chắn thì mới có được một cái đồng tiền mạnh. Các bạn cũng biết đó, phải mất 22 năm thì tiền Trung Quốc mới có thể mới lên đến được 3% của toàn thế giới để giữ lên nền kinh tế của họ. Cái tiền mà trên toàn thế giới, thì bạn thử nghĩ coi phải mất bao nhiêu năm tiền Trung Quốc mới xóa ngôi được tiền Mỹ. Hiện tại bây giờ là tiền Mỹ nắm 58% trên toàn thế giới. Có đa số các bạn ở Việt Nam nói là Trung Quốc sẽ xóa ngôi nước Mỹ về nền kinh tế và cả tiền tệ. Ngoài ra nữa là dân số thì không nói gì rồi. Dân số hiện tại bây giờ của Trung Quốc là 1.4 tỷ ha. Theo như những gì mà Nancy nghiên cứu và đọc được á, thì Nancy nghĩ là như vậy. Trong vòng 20 năm nữa thì nước Trung Quốc sẽ có chiến tranh lạnh ha, chiến tranh lạnh trong nước. Và những cái mà sẽ xảy ra với lại Trung Quốc là như thế này. Đây là một cái thống kê mà Nancy đã tìm hiểu được. Cái thống kê thứ nhất đó là hiện tại bây giờ Trung Quốc có 1.4 tỷ người ha, và cái dân số để trong vòng 20 năm sẽ mất đi một nửa. Là tại sao? Bây giờ những cái thành phần mà trẻ đó, là các thành phần mà bây giờ đang còn đi lao động đó, là từ 16 tuổi cho tới 59 tuổi, họ đã bắt đầu từ từ già đi. Trong thế giới lao động thì từ 16 tuổi tới 59 tuổi, trong năm 2010 đó thì họ ra thống kê là Trung Quốc đã mất 40 tỷ người không có còn sức lao động nữa, có nghĩa là già và về hưu đó. Thì bây giờ bạn thử nghĩ coi, từ trong 20 năm kế tiếp là cái dân số của nước Trung Quốc sẽ mất đi 50%. Thì ngoài những cái tuổi về già nua ra thì họ cũng phỏng đoán là theo cái thống kê ở trong nước của Trung Quốc đưa ra là trong vòng 5 năm nữa sẽ mất thêm 35 tỷ người nữa sẽ già đi hoặc là về hưu.
Hiện tại bây giờ ở bên Trung Quốc 17% là người trẻ ha, 18% là người già hơn 60 tuổi. Thì các bạn nghĩ coi thêm thêm khoảng mười mấy năm nữa, những người mà bây giờ đã già rồi còn già nữa thì sẽ làm đâu có đóng góp gì được cho nền kinh tế nữa. Và những người đó là già đi thì những lớp trẻ, bạn thấy không, lớp trẻ chỉ có 17% thôi mà càng ngày càng ít đi. Là vì sao? Vì cái kinh hoạch mà ngày xưa đó là Trung Quốc đưa ra đó là mỗi một gia đình chỉ có được một người con thôi. Thì trong cái thế hệ lúc trước đó là mỗi gia đình chỉ một người con thôi, và bây giờ đó là những cái thế hệ mà già đi rồi đó thì đâu có đủ người trẻ để mà chăm sóc người già, và đâu có đủ nhiều người trẻ để mà giữ cái nền kinh tế nó hùng mạnh hơn. Thì những người mà già đi rồi, bạn biết là bây giờ nếu mà dân số ít đi thì cái tiền thuế nó thu nhập được sẽ ít đi, và chính phủ bây giờ phải lo cho những cái phúc lợi của người già, giống như là tiền y tế, tiền dưỡng, tiền nuôi dưỡng pension, rồi tiền về hưu, rồi những cái tiền mà liên quan tới những người già đó. Thì bạn nghĩ coi, nếu mà một cái nền kinh tế tự nhiên đang rất là dân số rất là đông, tự nhiên cái mất một nửa, rồi sau khi mà mất một nửa đi rồi còn không có đủ để trang trải cho cái cuộc sống của những người già, thì nếu mà như vậy thì cái nền kinh tế sẽ như thế nào? Trong cái nước sẽ bị khủng hoảng nha. Đó là cái khủng hoảng ở trong nền kinh tế của chính họ, và họ phải cần một cái biện pháp nào đó để thu xếp những cái khủng hoảng đó, thì làm sao mà có cơ hội, mà có thời gian hoặc là có sức lực để mà lo cho lật đổ người khác. Nếu mà có lật đổ Mỹ đi chăng nữa thì cũng phải cần thời gian rất là dài. Thêm một cái khủng hoảng nữa ở trong nước là người nam nhiều hơn người nữ, thì đó là một cái khủng hoảng, là vì cái chính sách là trong nhà chỉ có một con thôi đó. Thì lúc đó là đa số là người Trung Quốc thích con trai hơn, thì sẽ không có con gái nhiều. Thì bây giờ đó là cái hậu quả trong những năm mà không có được con gái, thì bây giờ đó là những cái thế hệ mà đàn ông nhiều hơn đàn bà, thì các bạn cũng biết là chuyện gì sẽ xảy ra. Và tuy là cái luật đó đã thay đổi trong năm 2016, nhưng mà bây giờ những cái thế hệ trẻ bây giờ đó, họ cũng không muốn có nhiều con nữa. Họ nói là trời ơi, bây giờ con cái nếu mà có đắt đỏ quá, họ đâu có muốn có con đâu. Cho nên một là có thì có một đứa hai đứa là xong rồi, chứ đâu có giống như là nhiều con giống như ngày xưa như ở Việt Nam mình. Chính ở Việt Nam mình cũng vậy. Bây giờ đa số lớp trẻ cũng đâu có muốn là có nhiều con đâu, cho nên cái dân số từ từ nó không có được balance, có nghĩa là không có được cân bằng đó. Thì đó, cho nên cái đó là một cái chướng ngại và một khủng hoảng mà nền kinh tế của Trung Quốc sẽ phải đối diện rất là sớm. Còn có nữa một cái câu nói ngắn là bây giờ nếu mà Trung Quốc muốn xâm lấn tại Đài Loan á, còn cái câu chuyện này rất là vui nè, nói là nếu mà Trung Quốc mà muốn xâm lấn Đài Loan á, thì hãy làm lẹ lên trong vòng 10 năm nay đi. Nếu mà không á, thì những người mà trên 60 tuổi già đi thì làm sao mà đi lính, mà làm sao mà có thể còn sức đâu mà đánh nhau rồi và chiến tranh nữa. Cho nên cái cơ hội, cái xác suất mà nếu mà Trung Quốc mà không có chiếm Đài Loan trong vòng 10 năm á, thì cái cơ hội nó sẽ càng ngày càng yếu đi ha. Nói chung là Nancy chỉ nói về những cái thống kê và những cái gì mà Nancy tìm hiểu được, và các bạn có thể bỏ những cái thống kê đó và xem xét lại và coi xem những cái suy đoán, những cái gì mà Nancy nói, coi xem nó có hợp lý không. Nếu mà hợp lý thì mình nghĩ coi cái này là người tính nha, còn trời tính thì không nói rồi. Trời tính thì có thể nước Mỹ sụp đổ trong vòng nay mai, còn nếu mà người tính á, thì nếu mà muốn nước Mỹ sụp đổ á, thì theo như cái cách người tính mà những cái thống kê mà Nancy đưa ra đó, thì nói chung á, là nước Mỹ là muốn sụp đổ thì cũng không có dễ đâu, cũng phải cần thời gian rất là dài. Hy vọng là trong vòng 10-20 năm nay thì không thể, hy vọng là như vậy, tại vì Nancy cũng cần có thời gian để chuẩn bị.
Thì theo như thống kê đó thì các bạn nghĩ coi bây giờ ai có thể có khả năng để làm cường quốc được, ngoài Trung Quốc, ngoài Nga, ngoài nước Trung Quốc, ngoài nước Nga và British, nước Anh và các nước châu Âu nhỏ nhỏ, thì các bạn nghĩ là ai có thể làm cường quốc được đây? Trung Quốc thì trong sẽ phải đối diện với lại chiến tranh lạnh trong nước, và nước Nga thì đang có chiến tranh với Ukraine. Rồi còn những nước mà có thể lớn mạnh giống như là Brazil, thì Brazil nói là không có muốn chiến tranh gì hết, muốn công dân được ổn định, chứ không có muốn chiến tranh về tiền tài hay là danh vọng gì hết. Thêm một cái thống kê về dân số thì các bạn nghĩ là coi như dân số của bây giờ ai sắp sửa là mạnh nhất ha. Ngoài Trung Quốc ra thì hiện tại bây giờ Trung Quốc là 1.4 tỷ người rồi, cho nên nhưng mà còn các nước khác sau khi các bạn nghe cái thống kê này thì các bạn hãy suy đoán ha, xem ai. Thì theo như cái thống kê của National Survey thì cứ từ năm 1949 trở lại đây thì Trung Quốc đã càng ngày càng sanh đẻ ít đi. Thì hiện tại bây giờ đó là cái birth rate, là cái xác suất sanh đó là chỉ có 7.52% thôi. Bên Mỹ thì chiếm 12%, Trung Quốc thì chỉ có 7.52% thôi. Brazil, nước Brazil là 14%, nước Colombia là 16%, Ồ đó, Mexico là chiếm tới 18% ha. Nước India là 19% luôn, nước Philippines 23%, nước Nigeria chiếm tới 34%. Là về Trung Quốc thì chỉ có 7.52% thôi. Thì càng ngày cái dân số của nước Trung Quốc càng ngày càng ít đi, và cái nước mà chiếm nhiều nhất là nước Nigeria 34% luôn. Thì càng ngày càng dân số càng ngày càng gia tăng, với lại nước Ấn Độ nữa càng ngày càng gia tăng. Thì nếu mà mai mốt về dân số thì ai sẽ là cường quốc, thì ai là mạnh nhất về dân số thôi nha, chứ không nói là về kinh tế. Thì nói chung đó là những cái nước mà có nhiều sanh đẻ hơn thì cái xác suất sẽ làm cường quốc về dân số hơn. Bạn biết là nước Nhật tuy nhỏ bé như vậy nhưng mà họ đã nắm tới 6% tiền tệ ở trên thế giới này, cho nên họ rất là có quyền lực, có tiền và có trí thông minh nữa, rất là trí tuệ nữa. Cho nên nếu mà họ muốn làm cường quốc thì họ có thể làm cường quốc được nha, rất là mạnh về nền kinh tế, về quyền lực. Thì đó nó nói là tuy là nước Nhật rất là nhỏ bé, nhưng mà các bạn có biết là 40 năm về trước đó là trên những cái mạng xã hội đã nói là nước Nhật sẽ lật đổ nước Mỹ, hoặc là sẽ trở thành một cường quốc ở trên nền tảng về tiền tài. Nhưng mà các bạn nghĩ ra những cái đó nó đâu có thành sự thật đâu. 40 năm rồi ai cũng nói là nước Nhật sẽ làm cường quốc về nền kinh tế, nền tảng này kia. Nếu mà là cường quốc là bây giờ đó là còn rất là xác suất rất là ít người, và nếu mà muốn ở bên nước châu Âu thì rất là mạnh ha, tại có nhiều nước chung với nhau. Nhưng mà nếu mà để cho làm cường quốc thì cũng hơi khó, là tại vì họ đang có cái khủng hoảng trong cái nền kinh tế của họ, cho nên cũng rất là khó khăn. Và cái cơ hội mà một nước nào đó sẽ lật đổ nước Mỹ, hoặc là xóa ngôi tiền đô, thì cái đó cũng phải cần thời gian rất là dài. Tại bây giờ đó là không phải là không có thể, mà nếu mà muốn làm cường quốc thì về tiền tài thì tiền về nền kinh tế, về nền tảng tiền mà dữ liệu thì họ cũng hơi khó, phải cần thời gian ha. Hiện tại bây giờ người dân Trung Quốc đó là rất là còn ủng hộ cái nền tảng của cộng sản ha. Thì bây giờ đó là tại cái nền tảng của cộng sản nó cũng rất là mạnh, và đã làm cho phồn thịnh cho cái người dân, nền kinh tế nó phồn thịnh hơn. Từ lúc mà vua chúa bị sụp đổ thì cái nền kinh tế của cộng sản nó càng ngày nó càng phát triển. Thì như vậy cho nên người dân đã có niềm tin vô trong cái nền tảng đó, và càng ngày càng phát triển mạnh thì người dân càng ngày càng phát triển hơn. Người ta dựa vào đó để làm cái nền tảng, cho nên người ta vẫn theo đuổi
bởi cái nền cộng sản. Nhưng mà một khi mà cái nền cộng sản đã không còn vững chắc, có nghĩa là cái nền kinh tế nó sắp sửa có cái dấu hiệu suy sụp đổ đi, thì các bạn nghĩ là họ còn quyết liệt để giữ cái nền tảng cộng sản không? Thì cái đó là một cái câu hỏi để cho mình suy ngẫm ha. Mới đây thôi, trong một cái lockdown ở bên Shanghai, ở bên thành phố Shanghai, thì bạn có biết là chính phủ đã đưa ra cái lệnh cấm là không cho phép dịch linh hoạt nữa, không cho phép dịch linh hoạt, có nghĩa là 0% tolerate rate để về cái dịch Covid này á. Thì bạn biết là trong cái thời gian đó là người dân ra biểu tình và làm rất là mãnh liệt, thì chính phủ đưa ra một cái thời gian mà thời gian nào đó, cái giới hạn nào đó, nhưng mà người dân đã phá đổ cái giới hạn đó. Thì bạn nghĩ coi, nếu mà cái nền kinh tế mà bị sụp đổ, hoặc là có một cái khủng hoảng nào đó xảy ra và kéo dài trong một thời gian dài, thì các bạn nghĩ là cái nền tảng của cộng sản sẽ còn duy trì được bao lâu? Nói chung là những cái nền tảng nào cũng vậy, không có cái gì là mãi mãi, cái gì cũng vô thường hết trơn. Thì các bạn biết là cái chữ vô thường thì bây giờ ai cũng hiểu được cái từ đó rồi. Không có cái nào mà mãi mãi được. Một ngày nào đó, dù cho cái vững chắc vững mạch bao nhiêu đi chăng nữa cũng sẽ bị sụp đổ, nếu mà cái đạo đức, cái nền tảng không có được vững chắc giống như là người dân muốn. Nhiều người hợp sức với nhau thì sẽ có một cái nền tảng mới, nó sẽ phát triển thôi. Cái đó là chuyện bình thường. Cái nền tảng của Mỹ bây giờ đó là tiền đô là mạnh trong vòng 80 năm nay rồi, nhưng mà so sánh với lại tiền British Pound là tiền của Anh đó, là đã duy trì được trong cái thế giới chí tôn là được 200 năm mà còn bị sụp đổ, đừng có nói là tiền Mỹ ha. Thì cái gì cũng vậy, là không có cái gì là mãi mãi, cho nên sớm muộn gì cũng thay đổi thôi. Các bạn cũng biết đó, ngày xưa đó là các giao dịch ở trên toàn thế giới này đó là dùng bằng vàng. Khi mà muốn thanh khoản hay là thanh toán những cái giao dịch đó, thì là người ta dùng vàng để thanh toán. Nhưng mà cái vàng đó là sau khi Đại chiến thứ nhất của nước Mỹ và các thế giới muốn mua vũ khí của Mỹ mà họ không có đủ vàng để trả nữa, để chi trả nữa, cho nên họ bắt đầu với giao kết với nhau và giao luận với nhau là bây giờ phải dùng tiền đô. Năm 1944 là bắt đầu cái năm đó là các nước sẽ chấp nhận dùng tiền đô Mỹ để làm giao dịch ha, để thanh toán những cái khoản mà mua bán trong cái nền kinh tế. Vì nước Mỹ lúc đó là bán được rất là nhiều vũ khí, cho nên Mỹ lúc đó sẽ lấy vàng là nền tảng để thế chấp cho tiền đô. Nếu mà có chuyện gì thì lấy vàng ra để thanh toán. Năm 1944 thì từ đó trở đi đó là tiền đô là một cái tiền cường quốc, là một cái tiền để giao dịch toàn thể trên các thế giới. Trong vòng 20 năm, chỗ nước Mỹ dùng tiền tiêu xài tiền quá xá trời luôn, và lúc đó tiêu xài quá, cho nên cái số vàng mà đã có được, đã giữ được đó, bây giờ đó là phải thanh toán hết trơn, cho nên nước Mỹ không còn vàng để thế chấp nữa, thế chân đó. Năm 1960, lúc đó là nước Mỹ sẽ không còn vàng để thanh toán những cái giao dịch nữa, thì nước Mỹ chỉ có dùng tiền đô thôi. Nhưng mà năm 1971 thì là nước Mỹ đã chuyển qua nói là bây giờ là chỉ có dùng tiền đô thôi, với cái lòng tin, với cái niềm tin là không có lấy vàng để thế chấp nữa, mà chỉ có với cái niềm tin là dùng cái giấy, có nghĩa là tin tưởng vô cái giấy của Mỹ thôi chứ không có vàng nữa. Nếu mà cái giấy đó, có nghĩa là nếu nước Mỹ nợ nhiều quá mà cái giấy đó, cái giấy tiền đô đó mà không có còn niềm tin nữa, thì bây giờ cái tờ giấy đó sẽ trở thành tờ giấy trắng thôi. Cái thời kỳ này bây giờ đó là tiền đô là cái tiền mạnh nhất, và cũng chỉ là một cái tờ giấy thôi, chứ không có cái gì thế chấp hết. Giờ các nước cũng rất là lo ngại, nói là nếu mà có chuyện gì, nếu mà Mỹ không có thèm chơi với lại những cái nước khác, hay là muốn trừng phạt mấy cái nước khác, hoặc là có nhiều nợ quá mà bây giờ không có thanh toán được, thì bây giờ làm sao? Giờ mình giữ nhiều tiền đô quá mà tự nhiên cái không có gì thế chấp, tiền đô sẽ trở thành cái tờ giấy không thì sẽ ra sao? Cho nên
nhiều nước cũng rất là lo ngại là bây giờ phải tìm một cái biện pháp nào đó để đừng có dùng giao dịch bằng tiền đô nhiều nữa. 67 nước đã bắt đầu ngồi bàn thuận với nhau và nói là bây giờ phải đưa ra một cái biện pháp nào đó để dùng cái khác để làm lấy một cái gì đó ra làm dữ liệu của thế giới, giống như là vàng hay là ngày xưa là vàng, hoặc là những cái chất liệu gì đó quý hiếm để ra làm thế chất. Nhưng mà hiện tại bây giờ thì chưa có một cái chất liệu nào đó, hoặc là vàng không có đủ vàng để làm cái nền tảng, thì cho nên các nước vẫn còn phải dùng tiền Mỹ để làm cái niềm tin. Thì theo những cái thống kê mà Nancy mới vừa đưa ra đó, thì Nancy nghĩ là nếu mà có rất là nhiều nước đã bàn thảo với nhau có thể dùng tiền điện tử nào đó để làm tiền của thế giới, làm một đồng tiền mạnh nhất của thế giới, thì đó là trong cái vòng tham khảo thôi, chứ còn thực tế thì chưa có ha. Và cái nữa là tiền đô vẫn còn vững chắc. Nếu mà muốn lật đổ tiền đô thì cũng hơi khó. Nói chung là cần bao nhiêu năm trời, 80 năm trời để thay thế mà chưa có gì thay thế được. Thì hy vọng là trong vòng 20 năm tới nay tiền đô vẫn còn vững mạnh. Nên các bạn nào mà suy nghĩ là nói là nước Mỹ sẽ sụp đổ, hoặc là tiền đô sẽ sụp đổ ha, bị lật đổ, mất giá, thì sẽ mất giá một phần nào đó thôi, chứ còn nếu mà sụp đổ thì chưa đâu ha. Từ từ đi, cần thời gian, cái gì cũng cần thời gian. Còn đó là người tính. Còn nếu mà trời mà tính thì cái đó là rất lạ. Còn nếu mà theo như những cái thống kê mà Nancy hợp lại với nhau và tìm hiểu được á, thì nếu mà muốn tiền đô mà bị lật đổ đó thì cũng hơi khó. Và nước nào sẽ là nước cường quốc thì các bạn cũng biết đó, là những cái nước mà lớn bây giờ đó là nước Nga, nước Trung Quốc, nước Brazil, Canada, hay là những nước châu Âu. Ở bên châu Âu thì có nước Anh và có nước Úc. Nhưng mà còn các bạn phải suy nghĩ là cái nước nhỏ nhất là nước Nhật nha, có tiền tài đầy đủ hết trơn á, nhưng mà họ có muốn làm cường quốc hay không thì cái đó là cái quyết định của họ. Tuy là nước nhỏ nhưng mà các xác suất nếu mà muốn làm cường quốc thì cũng có thể đó. Có nhiều bạn bình luận nói là cái nền kinh tế của Mỹ sẽ bị sụp đổ, tiền đô sẽ bị mất giá và sẽ bị xóa ngôi. Thì các bạn hãy suy nghĩ lại ha. Tiền đô cũng có thể mất giá, nhưng mà còn nếu mà bị lật đổ đó thì chắc là cũng phải cần có nhiều thời gian để cái chuyện đó xảy ra. Và nếu mà nền kinh tế của Mỹ mà chính phủ Mỹ không có giải quyết những cái khủng hoảng tốt á, thì chắc là cái thời gian nó sẽ ngắn lại hơn. Tiền đô sẽ bị mất giá, và nếu mà niềm tin của các nước không còn nữa thì cái tiền đô nó sẽ bị sụp đổ luôn, bị lật đổ ha, hay là bị xóa ngôi. Còn nhưng mà trong hiện tại đó là nước Mỹ vẫn còn rất là mạnh, và những cái khủng hoảng mà trong nền kinh tế của nước Mỹ đó cũng ít hơn là các nước cường quốc khác. Cho nên cái cơ hội mà bị xóa ngôi trong vòng 10, 15 hoặc 20 năm tới nữa thì cái cơ hội xác suất nó cũng không có nhiều lắm. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi chia sẻ của Nancy. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé, và cho Nancy một like. Cảm ơn nhiều và xin hẹn gặp lại. Bye bye.